Phát Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Chúng ta lại được gặp nhau trong một cái buổi trò chuyện vào buổi tối khuya. Giờ này cũng là gần giờ linh rồi các anh chị. Thường mà nói về giờ linh thì em hay nói những cái chuyện mà nó mang tính hơi đau lòng chút xíu. Thì dư luận thì đã đồn đãi từ lâu lắm rồi các anh chị. Nhưng thực sự là em không muốn tin, với lại là mình cũng đang đứng với lập trường trung lập, không muốn đứng cổ súy hay là đứng bên vực cho bên nào. Nói là nói thế, nhưng sự thật nó vẫn là sự thật. Có thể các anh chị nói rằng là tin chi với cái này, cái hồ sơ này làm giả, thầy Nguyễn Sinh là ai mà tin chi? Cũng có thể chấp nhận được, bởi vì đây là mang tính chất cá nhân. Một cá nhân đang phản ánh một tập thể, nhiều người trong một cái cụm từ là cộng đồng. Trong một cái đó nó có nhiều người các anh chị, thì có thể là xem các bằng chứng đó đi nữa đi thì có thể là không tin cũng được. Nhưng hôm nay Phát Huy đã có những người bạn gửi cho mình cái link này, những người mà cũng là một trong những người bị lừa bởi Tỉnh Thất Bồng Lai lừa các anh chị. Lừa ở đây là họ cởi nghèo, họ giả khổ, họ bảo là trẻ em, những năm chú tiểu là mồ côi, có người lấy trong thùng rác đủ thứ hết, bỏ trước cửa chùa, và khiến họ động lòng trắc ẩn. Và người bạn đó gửi cho Phát Huy cái link này, thì xôn xao trên mạng cũng search thử, thì cũng thấy cũng ở trong Nguyễn Sinh cũng có cái link này. Cái đó là một trang báo là công lý và xã hội. Vậy trang báo này có đủ tầm tin tưởng để cho chúng ta tin không? Cũng đưa bằng chứng, cũng đưa những cái giấy gọi là chứng sinh đàng hoàng, vẫn đưa trên mạng. Vậy thì bằng chứng đó có gọi là gì? Đưa thông tin cá nhân hay không? Rồi mình xét qua cái trang báo đó là của ai các anh chị? Đầu tiên, trang báo này là báo công lý và xã hội. Báo này là về cuối trang gọi là người chủ trang đó là ai? Đây là báo chuyên trang, báo điện tử công lý. Báo đây là không báo giấy các anh chị, báo điện tử công lý, gọi là chuyên trang báo điện tử công lý. Và đây là thuộc cơ quan của Tòa án Nhân dân tối cao. Các anh chị, cái giống y thì là tiếng nói điện tử của Tòa án Nhân dân tối cao và có trụ sở đàng hoàng hiển hoi ở tại Đội Cấn. Cái chỗ này mình đã từng đến có cuộc họp ở đây rồi các anh chị, mà đã từng đến chỗ này gần ở chỗ này. Cái đây có một cụm luôn các anh chị, hội nghị, nhà hội nghị, rồi tất cả có một cụm nằm ở trên đường Đội Cấn này nè các anh chị. Thì số là 626 Đội Cấn các anh chị, Ba Đình, Hà Nội. Có email, có số fax, và đương nhiên giấy phép được thông hành của bên Bộ Thể thao Truyền thông này cho Bộ Thông tin và Truyền thông cấp, Bộ Thông tin và Truyền thông cấp các anh chị số 52 GB là giấy phép và tổng biên tập là Nguyễn Mạnh Hồng. Vậy thì trước tiên cái tờ báo này chính là gọi là tờ báo, gọi là báo chính thống của cơ quan hành pháp nhà nước, gọi là Tòa án tối cao luôn các anh chị Đây chính là tiếng nói bộ mặt của Tòa án Nhân dân tối cao trên mạng điện tử. Rồi tiếp tục một trang nữa cũng liên quan tới nhưng mà trang này là trích từ cái nguồn này, thì được xem cái nguồn này là nguồn đầu tiên và được xem là duy nhất các anh chị đã đăng cái này, và có hình ảnh kèm theo. Các anh chị có thể search cái này với cái Một Đời Sống các anh chị. Một Đời Sống
và bài viết đăng vào ngày mùng 3, có nghĩa là ngày hôm nay ở tại Việt Nam vào lúc chiều. Các anh chị, thì các anh chị cứ vào đây nhấn vào mục đời sống thì sẽ có cái bài này lên đầu tiên. Bài này có ghi ra rõ rất nhiều lần. Thứ nhất là phân ra đàng hoàng là vấn đề giả sư để lừa gạt lòng tin tín đồ Phật giáo, có nêu rõ ha các anh chị. Thứ hai là giả sư để con thật, và là những cuối cùng là 5 chú tiểu là con của những giả sư. Bài viết này ghi rõ như vậy, các anh chị chia ra 3 phần và viết rất chi tiết. Trong đó có trích lục một cái là từ tỉnh Long An, huyện Đức Hòa của Ủy ban Nhân dân xã Hòa Khánh Tây. Và chữ ký rõ ràng đây nha. Không biết cái này là có được gọi là công bố thông tin cá nhân mà bị vi phạm hay không. Thì theo nguyên tắc là vừa rồi, nếu mà các anh chị muốn biết rõ có bị hay không á, thì các anh chị có thể vào kênh luật sư Quốc Vũ, có ghi rõ là nơi nào có thể trích lục được. Và đây là cái nguồn gọi là tiếng nói của bên truyền thông của Tòa án Nhân dân tối cao các anh chị. Vậy thì nhiều lần Pháp Huy cũng nghi ngờ, nhưng mà mình không có cơ sở hết các anh chị. Mình phải, cái gì mà nghi ngờ thì phải có cơ sở. Nhưng mà nếu mà mình cho cái này, nếu mà từ cái báo điện tử Công lý này mà gọi là còn đỡ coi sự thật 50 như thế nào nữa, thì chắc là phải coi lại. Nếu anh chị có thể kiểm tra thông tin giúp Pháp Huy anh chị có thể kiểm tra thông tin giúp Pháp Huy từ cái trang báo này, nó là báo giả hay là báo thật của cơ quan hay là báo lá cải, các anh chị có thể kiểm tra giúp Pháp Huy. Và đương nhiên ở trên này đã lật tẩy cái màn kịch mà bấy lâu nay chúng ta cứ tưởng là sự thật. Có thể là biết 50 sự thật rồi, nhưng cũng có thể là 50 sự thật còn lại chưa biết thì không dám nói. Thì hôm nay báo này bắt đầu là báo một tờ báo chính thống đã lên tiếng và đã đưa ra luôn các anh chị. Những người bạn mình thì thật sự là khi đọc bài báo này xong thì hầu hết đều thốt lên là sốc, và cú sốc này bị lừa thật sự. Tại vì có những người mình biết đó là dùng uy tín của mình, các anh chị, dùng cái uy tín của mình xây dựng bấy năm lâu nay để kêu gọi sự đóng góp của các anh em cùng đồng nghiệp với nhau. Cùng đồng nghiệp với nhau các anh chị đồng nghiệp với nhau, họ kêu gọi là lòng từ tâm bác ái đối với nam trẻ mồ côi này, vì họ thấy nó quá đáng yêu, quá dễ thương, và phải nói rằng là họ khen là họ có sự giáo dục của những con người ở đây, những con người họ tin rằng là không phải cha mẹ mà đem lòng yêu thương để giáo dục. Họ đặt niềm tin hết trọn bộ vào những con người này, và những con người này tha thiết kêu xin đóng góp để giúp đỡ cho nam cháu. Vậy cho nên họ dùng những uy tín của mình xây dựng bấy hôm nay, để họ kêu gọi sự đóng góp, và số tiền đã lên gần nửa tỷ đồng các anh chị. Và khi họ biết là mình đã bị lừa thì các anh chị biết điều gì xảy ra không? Những người mà họ kêu gọi sẽ mất lòng tin uy tín với họ. Người này thật sự cảm thấy xấu hổ vì mình đã kêu gọi sự đóng góp một cách vô nghĩa. Và Pháp Huy tin rằng là cũng sẽ có rất nhiều anh chị đóng góp cho nơi này. Mình thấy cái cảnh mà bạn mình rồi anh mình, những người mình quen biết, tinh thần sụp hẳn xuống các anh chị. Những người mà mình coi là có cái tinh thần vững mạnh thì vô tình
Họ dùng cái sự ảnh hưởng của họ để họ kêu gọi giúp đỡ. Nhưng mà bây giờ cái sự ảnh hưởng của họ đã bị chà đạp bởi, biết nói sao ta, chà đạp bởi một cái lòng tham. Tiền, đồng tiền ghê gớm quá. Đồng tiền đã lật, đã che mắt những cái con người ở đây để mà họ kêu réo đủ thứ. Vậy thì đồng tiền nó ở đâu các anh chị? Pháp Huy tin rằng có rất nhiều người ủng hộ cho các cháu, và các cháu có được thừa hưởng không thì chưa biết các anh chị, thật sự không biết. Nhưng biết chắc một điều rằng á, là những đồng tiền đó đã bị quăng vô thùng rác, đã bị quăng vô bọn lừa đảo các anh chị. Một phần số đó đã bị quăng vô bọn lừa đảo. Và những nhà hảo tâm họ cố gắng họ làm việc, họ cố gắng dùng ảnh hưởng của mình để mà đem cái tình thương đến cho các cháu. Nhưng mà người lớn đã dùng cái đồng tiền đó vào những chỗ khác các anh chị. Đau lòng lắm. Vậy thì họ quên đồng tiền đó ở đâu? Pháp Huy đây cho là, mặc dù là tiền là tiền tỷ các anh chị, nhưng mà Pháp Huy đây gửi cho rằng đây là một phần của cái số tiền mà họ có thể có. Họ đã ném vào cái bọn đa cấp. Vậy nó ở đâu các anh chị? Rồi, các anh chị có thể search trên cái trang báo thanh tra.com, viết ngày 27 tháng 9 năm 2016, cách đây có 2 năm thôi. Là lúc này á, có rất nhiều người chửi vô trên kênh Pháp Huy á, chửi là ông im cái mồm đi, người ta đã tu rồi, người ta đã trốn rồi, người ta đã không muốn tham gia vào xã hội rồi, người ta tu rồi, mà giờ môi móc làm chuyện quá khứ làm gì? Nếu mà chính tuổi đời tu á, nếu mà gọi là tự tu của họ thì khá lâu rồi. Như nói là ở bên Phạm Văn Hai từ năm 2007 là đã cạo đầu rồi các anh chị, mặc áo rồi. Nhưng mà cái thông tin này là 2016 nha các anh chị. Ở trên báo thanh tra, đây là trang báo là cũng trang báo điện tử của cơ quan thanh tra chính phủ và ngành thanh tra luôn các anh chị. Ha. Thì có đăng một bài là khi khách hàng cầm dao đèn lưỡi. Cái đây viết về vụ lừa đảo của công ty cổ phần OTC Mart. Đây viết về vụ lừa đảo đó các anh chị. Và một trong những người bị lừa, và đó chính là cụ ông Lê Tùng Vân. Đến nỗi mà ông phải thao thức và ông nói một câu như thế này các anh chị. Nghe nó cũng đau lòng lắm. Nhưng mà cái nỗi đau này làm sao bằng cái nỗi đau của những người đóng góp cho mình. Cái chị nè, theo trình bày của cụ Vân, năm 2015 thông qua người quen biết giới thiệu tham gia đầu tư một cái quỹ đầu tư quốc tế do bà Phạm Thị Bích Đào làm đại diện tại Việt Nam. Ngày 15, bà Đào có cho người đại diện là bà Lê Thị Hoài Thương nhận 1,2 tỷ đồng của ông Vân do bà Cao Thị Cúc đại diện trao. Nha các anh chị. Đến ngày 26 tháng 10 năm 2015, bà Cúc tiếp tục đại diện cho ông Vân trao tận tay cho bà Đào 3 tỷ 8 đồng. Ngày 27 tháng 10 năm 2015, bà Đào nhận từ tay bà Cúc số tiền là 1 tỷ 270 triệu. Qua 3 lần giao nhận, tổng số tiền bà Đào đã nhận từ ông Vân là 6 tỷ 350 triệu. Trong đơn kêu cứu, ông Vân cho biết hiện nay bà Đào đang làm tổng tuyến nhiều sàn OTC Mart, Thiên Long, Vàng, Quốc Cường. Đó. Và ông đau đớn cây cú thừa nhận, tôi thấy mình lớn tuổi mà còn bị đám trẻ con là Phạm Thị Bích Đào, Lê Quốc Kỳ, Lê Ánh Dương chơi xỏ trên đầu mình, gian lận, lừa đảo chiếm đoạt gần 7 tỷ đồng. Ông thừa nhận điều đó các anh chị ha. Thì gần 6 tỷ mấy đi
trao cho bọn lừa đảo đa cấp. Đứng trong trường hợp này, ông là người bị hại, nhưng số tiền bị hại có thể được xem là gọi là tỷ phú, là ông là tỷ phú bị hại. Đây là báo thanh tra các anh chị, báo thanh tra ghi rất là rõ ràng. Và đương nhiên cũng một bài viết cũng với nội dung như thế này, không phải trích nha các anh chị, mà bài viết này cũng viết tương đồng với nội dung như vậy trên báo Công an thành phố các anh chị có thể search cái đề tài này cũng có về vấn đề là công ty lừa đảo Mars, OTC Mart. Vậy thì những cái đồng tiền mà từ các nhà hảo tâm, từ những con người đặt hết niềm tin vào 5 cháu bé yêu thương, giúp đỡ để cho các bé có cuộc sống tốt, thì những người lớn đã đem nó đi cho những kẻ bị lừa đảo mình đi đầu tư. Nghe nói cái mức đầu tư quá hấp dẫn, tới 85% một ngày, tiền lợi ít đến 85% một ngày. Có ai mà khủng khiếp như vậy không chị? Cũng bị lòng tham che mắt. Hai lần điều này bị lòng tham che mắt, mà để dẫn đến những hậu quả cho rất nhiều người. Mình thấy bạn của mình đau đớn, đau không phải vì mất số tiền đó các anh chị, nhưng đau vì đã dùng cái tiếng của mình, cái sự ảnh hưởng của mình mà làm cơ hội mất đi. Bạn bè nhìn nhau bây giờ không biết nói làm sao luôn. Các anh chị. Mặt mày đồ nhìn nhau, sự xấu hổ của cái người bạn mình. Những người đó cảm thấy chịu không được, áp lực chịu không được. Nó trắng không được mà nó đen cũng xong. Các anh chị. Đó. Mà từ cái bài báo này mình biết sẽ có rất nhiều mạnh thường quân cũng gọi là đánh lòng các anh chị. Không biết bạn gì Cherry Trần nói, bạn ơi, đó không phải là tờ báo chính thống. Bạn nên biết rằng bất cứ tờ báo nào nó phải thuộc một cơ quan ban ngành quản lý. Nếu mà tờ báo đơn thuần thì gọi thế nào là báo chính thống? Bạn biết báo thế nào là báo chính thống không? Tờ báo mà được cơ quan nhà nước quản lý thì mình gọi đó là báo chính thống các anh chị ha. Còn nếu mà những tờ báo tự phát, mà dường như ở Việt Nam á, trang điện tử á, thì có thể trang blog, thường người ta gọi blog chứ trang tin tức, chứ người ta không gọi là báo các anh chị ha. Khi mà gọi là tờ báo thì ở đây á, người ta gọi trang điện tử á, thì các anh chị có thể xem trang tin tức, nhưng mà nó phải thuộc cơ quan ban ngành nào. Nếu không thuộc cơ quan ban ngành của nhà nước thì đó người ta gọi là những tờ báo lá cải đó. Còn nếu mà nó thuộc rõ ràng những cơ quan ban ngành nhà nước thì người ta gọi đó là tờ báo chính thống nha các anh chị ha. Và báo chính thống đó là gọi là tiếng nói online. Còn có những cái tờ báo của cơ quan ban ngành quản lý nhưng mà nó có báo giấy nữa, thì báo này cũng là một trong những tờ báo thôi các anh chị ha. Vì tất cả các thông tin này đưa lên phải chịu trách nhiệm và sự kiểm soát của cơ quan hành chính đó, ban hành nhà nước. Vậy cho nên Cherry Trần hãy xem nha. Báo chính thống pháp luật là cơ quan đại diện pháp luật, còn đây là báo đây là thuộc cơ quan tòa án tối cao. Nếu bạn cho rằng như vậy thì bạn chờ tới pháp luật luôn, thì cái đây mình không có bàn cái này ha. Mình không muốn tranh cãi về vấn đề này, nhưng mà mình tin rằng một trong những tờ báo này đưa lên là đương nhiên nó phải có theo đường lối chính sách các anh chị ha. Và đương nhiên một cái mà gọi là trang công lý của một tòa án tối cao, họ sẽ biết luật rất rõ và họ có quyền báo chí nữa các anh chị, mà họ đưa lên thì cái việc này họ không thể, thứ nhất là không thể làm giả, thứ hai là họ không vi phạm, hay các anh chị, họ không vi phạm cái luật gì, thông tin cá nhân. Thì nếu các anh chị có thể thì các anh chị có thể xem như thế nào, thì các anh chị có thể vào kênh luật sư Quốc Vũ đã nói rất rõ ai có quyền truy xuất thông tin trong đó có cơ quan báo chí cũng có, và đương nhiên những cơ quan mà mang tính hành pháp các anh chị, trong đó có
đủ thứ tòa án nhân dân tối cao đó, thì bây giờ các anh chị có thể kiểm tra ha. Các anh chị đó, thì bây giờ Phát Huy chỉ chia sẻ đến các anh chị các thông tin là tờ báo này là của cơ quan, là gọi là một trang tin điện tử của cơ quan ban ngành, gọi là Tòa án Nhân dân tối cao các anh chị ha. Phải được xem, mà Tòa án Nhân dân tối cao thì không thể là của cá nhân được, nó là cơ quan đoàn thể nhà nước rồi các anh chị, và được xem đó là những thông tin từ cơ quan ban ngành nhà nước đưa ra ha các anh chị ha. Rồi thì Phát Huy dựa vào cái thông tin này, và thông tin này có đưa, và đương nhiên cái này được xem là sự thật cũng đã phơi bày. Vì mình, nếu mà những người bạn mình cũng là những người bạn đã làm từng ngành làm trong ngành báo, những người bạn mình cũng đã từng làm trong ngành điện ảnh, những người bạn của mình, những người mình quen biết cũng đã từng làm trong những cái cơ quan đoàn thể nhà nước, và đương nhiên họ nhìn tờ báo, nhìn cái trang tin này, họ biết báo nào là báo lá cải, họ biết báo nào là báo thuộc cơ quan chính thống nha các anh chị đó. Và đương nhiên cái mà mình bức xúc nhất hiện nay chính là những người bạn mình cảm thấy rất xấu hổ, cảm thấy rất mệt mỏi khi phải vướng vào vụ này, tưởng rằng mình đã giúp đỡ các em ha, nhưng mà bây giờ họ lại ở chính giữa của cái sự phản bội và sự mất niềm tin. Và đương nhiên nếu điều này, phút cuối điều này xảy ra, phút 99, thì rõ ràng các anh chị biết ai là nguyên nhân rồi. Người đã từng mất, những người đó, những anh chị đó có thể kêu gọi lên đến gần nửa tỷ đồng các anh chị đó, không phải đùa. Và những người anh em của mình cũng đã từng mất số tiền cả chục triệu đó các anh chị, cũng vì màn kịch quá đẹp, quá hay. Thì bây giờ Phát Huy thông tin như vậy ha các anh chị. Và đương nhiên bây giờ tiếp tục, bây giờ cái tiền mà như bạn gì đây, Jenny Trần, giờ thông tin là chưa check đi ha, thì bây giờ đặt lại một câu hỏi nữa. Báo Công an, báo Thanh tra các anh chị đưa tin là người bị lừa mất 6 tỷ 350 triệu chính là cụ Lê Tùng Vân. Ông cũng chính là người mà ở trong căn chòi lụp xụp với mấy chục đứa trẻ cho là mồ côi, mà có 6 tỷ 3 đưa cho bọn lừa đảo. Và đương nhiên số tiền này là chỉ tiền mặt, và những cái vấn đề ông còn sở hữu những tài sản khác nữa thì sẽ như thế nào, là cái thứ nhất. Vậy là liệu ông có phải là một tỷ phú trong lớp bên ngoài chiếc áo của, gọi là gì, giả sư hay không? Liệu ông có phải là một tỷ phú của cái gì, của chiếc áo người nghèo yêu trẻ mồ côi? Hoặc cũng có thể ông có phải là có nhiều người đưa tiền cho ông đó, ông đầu tư không ta, để nuôi, có tiền để nuôi các trẻ, như vừa rồi có sự biện minh gì đó, có một người quỳ lạy xuống, có thông tin đưa rằng là có một người quỳ lạy xuống xin lỗi cụ Lê Tùng Vân vì kiểu đó là chủ cái ao cá tra, những ao cá đó, nhờ cụ chăm sóc dùng cái ao cá đó để có tiền cho các em, và dẫn đến khiến cụ trở thành là những ông chủ làm cho người ta sai lầm. Có người đưa tin như vậy. Liệu ông có phải là cũng có nhiều nhà hảo tâm đưa cho ông vài chục tỷ để ông đầu tư vô cái nghề kiếm 80% như là để nuôi các cháu không các anh chị? Có không? Chắc cũng có thể nha, cái gì điều gì cũng có thể hết. Sự thật có thể là nằm ở đằng sau mà, đúng không? Theo anh chị vậy có hy vọng không? Hỡi mình tin, mà nếu anh chị nào còn nghĩ rằng là cái đó cũng có thể đó, thì những anh chị này mình không thể chia sẻ được nữa. Thật sự không thể chia sẻ được nữa, vì niềm tin quá mù quáng các anh chị.
bằng chứng. Bây giờ thực sự là những người bạn của mình đang rất đau các anh chị. Một người mà có sức ảnh hưởng rất lớn ở cộng đồng bây giờ đang ở trong tư thế là một kẻ gì, còn một kẻ bị lừa và đóng vai là người đi kêu gọi lòng thương xót. Bây giờ anh nói ra cái điều gì nữa thì người ta cũng sẽ nghi ngờ hết, vì người ta đã bị một lần rồi. Một lần bất tín, vạn lần bất tin. Vậy vì anh nói ra sau này điều cực kỳ khó, và tai tiếng của ảnh và sự bất tin của người khác dành cho ảnh cũng chỉ vì màn kịch quá đẹp của Từ Tỉnh Thất Bồng Lai. Bây giờ thì Phát Huy không có giờ ai nói các anh chị mà có nói các anh chị mà có nói giờ là ô cái cách đó giả nữa em cũng mừng, em cũng cười các anh chị. Và ô cái gì nữa tôi không ấy nữa thì thôi Phát Huy cũng bó tay ha. Thôi chỉ tin rằng là một điều là bây giờ bạn mình bây giờ rất đau khổ, những người mình biết rất cảm thấy rất bức xúc ha, vì đọc được cái tờ báo này và họ truyền tới nhau rất nhanh các anh chị. Rồi, cảm ơn các anh chị đã xem cái buổi livestream của Phát Huy. Xin cảm ơn mọi người rất là nhiều. Xin cảm ơn Teresa Nguyễn. Thì thực sự những người mà comment như vậy thực sự họ không có bao giờ giúp đỡ Tỉnh Thất Bồng Lai được. Họ chỉ tin vào cái thông tin thôi các anh chị. Họ thấy xem cho thích thôi. Chứ thật sự họ chưa bao giờ giúp Tỉnh Thất Bồng Lai các anh chị. Và chưa bao giờ đến Tỉnh Thất Bồng Lai xem thực tế như thế nào. Phát Huy tin điều đó. Các anh chị, cho nên là không sao hết, mà những người không biết thì đương nhiên không thể trách được ha, cũng không cãi chi ha, không cãi và cũng không tranh luận, vì đơn giản thì họ không biết thì sao biết, thì tranh luận làm gì ha. Tại bây giờ cảm ơn bạn Teresa rất nhiều, thôi anh đừng quá đau lòng. Bây giờ thật sự mình thấy bạn mình bị khủng hoảng các anh chị, vì kêu gọi lần tới gần nửa tỷ chứ bộ. Nhà từ thiện, nhà gì gọi là mạnh thường quân mà nghèo hơn cái người nhận tiền, đau không các anh chị? Đau lắm. Mà trong khi đó cái tiền mình đóng góp vô không biết các cháu có được hưởng hay không, hay là mang cho mang cho bọn OTC Mart hưởng. Các anh chị có thể kiểm chứng dùm Phát Huy hai tờ báo là tờ báo Thanh Tra và tờ báo Công an thành phố nha. Công an thành phố mà nói là chắc cái này là của bọn tào lao dựng lên thì cũng không biết nói làm sao luôn á. Công an thành phố có viết bài về cụ Tùng Vân bị lừa 6 tỷ 350 triệu từ công ty cổ phần gì OTC Mart ha. Rồi, cảm ơn mọi người đã tham gia cái buổi chia sẻ của Phát Huy nha các anh chị. Rồi rất mong các anh chị thường Phát Huy hay nói xong một chủ đề, Phát Huy sẽ rút ra được những cái vấn đề cùng chia sẻ với các anh chị. Và qua câu chuyện này thì chưa chắc làm từ thiện là đúng nha các anh chị. Đôi lúc tự nhiên cộng nghiệp với người ta và chứng minh rằng bạn của mình đó, những gì mà người ta tạo nghiệp là bây giờ là
bạn của mình, gọi là cộng nghiệp đó các anh chị. Phải làm từ thiện chưa chắc, làm từ thiện mà không đúng chỗ, không đúng nơi thì cũng sẽ, giá trị của nó sẽ bị tan ra như muối bỏ biển các anh chị ha. Dung Nguyễn, thêm người hai mặt nữa rồi. Rồi, bây giờ mà bạn có nói ba mặt mình cũng không biết nói làm sao. À, hết chịu biết sao giờ các anh chị. Rồi, cảm ơn Dung Nguyễn. Không sao hết, bây giờ á, là mình cứ thấy ai mà nói mà cái gì mà ấy thì mình cứ cho là thôi, cứ nhận đi các anh chị, bây giờ nhận đi chứ mới công. Còn hơn là còn hơn là mình bị lừa một cú nữa các anh chị. Đau lắm các anh chị, đau lắm. Chia sẻ nhỏ với các anh chị một chút xíu. Giờ mình mới thấy nè, ở chỗ đó có một cái đặc điểm rất hay các anh chị. Ai đến họ đều cũng lấy thông tin chi tiết, lấy số điện thoại, lấy vị trí, địa chỉ, chỗ nhà ở đâu. Hỏi thì họ nói rằng là để cầu an. Vậy thì hỏi anh chị thử lấy số điện thoại, địa chỉ ở nhà để cầu an các anh chị. Theo anh chị thì để làm gì? Để cầu an mà cần số điện thoại không các anh chị? Đi đến đề. Dạ thường thường like gì là gì mà nửa đêm dạy dạ Nguyên Ngọc, bởi vì cái chuyện này nó phải nói giờ hành đạo mới được các anh chị, chứ cái giờ khác em không nói được, giờ khác em không có linh nghiệm được em nói không được. Chờ giờ hành đạo em lên em nói mới được, chứ em thấy bạn em nó như vậy đau buồn lắm các anh chị. Bạn bè rồi người quen của em, người thân của em đau buồn lắm, vì cũng chỉ là những cái, bởi vì quá tin lời thề quá tin lời hứa. Thôi các anh chị, cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Cảm ơn các anh chị đã cùng với em chia sẻ những cái thông tin mà từ cái trong báo, một trang báo phát huy cho là nó là báo của là chính các anh chị. Còn không biết các anh chị nào cho nó là gì thì em cũng không quan tâm. Vậy em tin tưởng những cái đó là họ thuộc cơ quan, một ban ngành, tổ chức nhà nước, thì chắc chắn họ phải đưa những thông tin có kiểm soát từ cơ quan ban ngành của nhà nước, và đương nhiên tin đó phải là họ có bằng chứng. Thường thường một khi một trang tin như vậy đã đưa lên thì họ phải có bằng chứng các anh chị đó. Còn nếu mà không có là trong vòng một khoảng thời gian sau là tự động cái trang này sẽ bị xóa ngay luôn các anh chị, không phải đùa. Tay chân của Xin. Rồi, cảm ơn Ngô Kiên Đồng đã góp cho mình thêm một cái gì, một cái gì, cái thông tin quá hay. Tay chân của Xin. Ồ, mình đừng làm được, hôm nay mình là thuộc tay chân của Xin luôn ta, sướng vậy. Cảm ơn Ngô Kim Đồng nha. Tay chân của Xin đâu mà ngồi rảnh giờ này các anh chị. Giờ này nếu mà tay chân của Xin đi nhậu với Xin chứ nhỉ. Giờ này lên đây ngồi chia tội gì các anh chị ha. Rồi thôi mình không nói nữa, mấy câu mà có nhiều người cho mình ném đá lắm, gạch lắm, sợ lắm rồi. Nghiên cứu của Mỹ cho thấy cú đêm là những người thông minh. Cái này không biết, các anh chị. Cái này em chưa thấy. Em thấy em với bạn em là dễ bị dụ rồi, bị lừa lắm các anh chị, khờ lắm các anh chị. Thường thường có những câu hỏi rất là ngu mà bị chửi đến hoài. Nếu người thông minh không để bị chửi đâu các anh chị. Em thấy mấy người chửi em quá trời. Các anh chị coi mỗi livestream của em á, thường á là cái gì đó, như chẳng hạn bây giờ nè,
có gần 200 người anh chị xem, nhưng mà em có 10 cái like, trong đó em có 8 dislike rồi các anh chị. Nếu người thông minh không có đạt đến mức đó đâu anh chị ơi ha. Rồi cảm ơn, dù sao nữa cũng rất cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi livestream của Phát Huy. Và đương nhiên cái thông tin này là một trong những thông tin mà sẽ làm còn rất nhiều người phải khóc dở khóc cười. Có nhiều người đặt hết niềm tin. Cái này quan trọng nhất không phải là tiền bạc các anh chị. Tiền bạc có thể mất và kiếm lại được, nhưng mà lòng tin mất đi rồi thì nó khó kiếm gấp ngàn lần so với kiếm tiền ha các anh chị. Thôi em không nói gì nữa chị, cứ mỗi lần em nói thêm cái có nhiều người chửi em rồi em gây nghiệp nữa. Em tạo nghiệp cho người ta chửi em cũng gây công gây nghiệp lắm các anh chị ha. Rồi còn những bạn nào mà cứ tin tịnh thất bồng lai đi thì cũng sẽ gọi là người có công hưởng phúc, có họ cùng chia, không sao hết. Thì những người như các anh chị như vậy thì cũng sẽ gọi là cộng nghiệp với tỉnh thất bồng lai thôi, không sao hết. Người ta nó có nếu ai tin vô Phật đúng không thì sẽ có gọi là gì là gọi là gì cộng nghiệp các anh chị, tạo nghiệp rồi cộng nghiệp đủ thứ đó. Cho nên em mà đỡ cho các anh chị chửi em cũng là sinh ra tạo nghiệp với các anh chị. Em làm mà không hài lòng các anh chị được thì thôi, nhân cái này em cũng xin lỗi các anh chị, những anh chị nào mà không hài lòng em ha. Mấy công cho em xin đi, em xin cái lỗi đó đi cho mấy công rồi em mấy công rồi tạo nghiệp cho các anh chị nữa. Rồi em xin thôi cái buổi livestream hôm nay ha. Rồi hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của em trên kênh Hello Sài Gòn. Và rất mong các anh chị cũng tiếp tục ủng hộ cho em trong thời gian sắp tới. Và cũng đương nhiên đó là lời cảm ơn của em đối với các anh chị đã ủng hộ em trong thời gian vừa qua. Xin cảm ơn các anh chị rất nhiều. Rồi em cảm ơn, mới vừa cảm ơn xong được thêm 3 cái like, thêm 3 cái like nữa, nhưng mà lại bị một cái dislike nữa các anh chị. Thôi, em không dám nói nữa đâu. Em xin phép các anh chị, em xin tạm biệt các anh chị, và đương nhiên chúc các anh chị ngủ ngon. Và những anh chị đây em nghĩ là đa số là chắc là ở một quốc gia khác, cho nên mới thức khuya mới có thể dễ dàng thức khuya trong thời gian này, chứ còn sẽ ít có anh chị nào ở thức khuya ở Việt Nam lắm. Rồi xin cảm ơn chị rất nhiều nha. Và cũng đương nhiên em xin chúc các anh chị nào ở cùng múi giờ với em xin một giấc ngủ ngon, và các anh chị nào ở trái múi giờ thì có một ngày bình an và nhiều niềm vui. Xin chào.